Mời quý vị ăn cơm. Hãy dắt cô Thanh Xuyên vào buổi tối để rạng sáng ngày mai đưa Thiết Kiều về Mông Cổ. Em không về Mông Cổ. À có Thiết Kiều, nếu em không về Mông Cổ thì tên mã phu này phải chịu cực hình khiếp nhất. Cô Thanh Xuyên. Tiểu thơ, nếu tiểu thơ còn thương xót cuộc đời tên nó này thì xin tiểu thơ nên về lại với quê hương. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn gì tất cả. Tôi giết mãi rồi đành chịu nó đời thôi. Người tiếng mưa ta về lại quê hương, chơi Ai thích Thiết Kiều mặt trời lên cao, em hãy mau thu xếp lên đường, rồi mai đây khi trần chiến tàn anh sẽ về bên em để cùng nhau sum họp và sẽ mang quà về biên tặng cho em. Đường quanh sáng còn sáng soi diệu dời, nửa chòm chân đang nghiến rũ bên ngoài. Xin tiểu thơ đừng nán lại nơi này. cô Thanh Xuyên. Ôi ngậm ngùi sương lại tiếng thương buồn thương nhau ấy là buồn khổ bấy nhiêu. Gió xa rồi lòng chẳng thấy quặn đau. Cô Thanh Xuyên, nhà ngươi ra ngoài đợi lệnh. Ai khác Thiết Kiều, tại sao em khóc? Anh chú Sơi họ đã đi rồi. Họ đã đi rồi, nhưng họ là ai? Tại sao em lại khóc? Em cũng không biết nữa. Có lẽ là em đã yêu rồi chú Sơi. Em đã yêu? Người ấy là ai? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Em đã yêu một người xa lạ. Thôi hết rồi. Anh chú Sa, em yêu là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều, mà từ bấy lâu anh ôm ấp mãi trong
hôn. Nhìn lòng bóng sắc sẽ buồn, lòng rung em chưa kia mềm yêu khi một lần nói dịu dàng tình yêu. Anh không sai, anh đã yêu là yêu mà đau khổ, thì chắc rằng anh cũng hiểu được lòng em. Em không có em đời xa đau tim, xóa tóc mây đông má hôn hồng. Bác Thiên Kiều, có phải em và người đó đã hẹn thề nguyện ước à? Người ta đều luận hờn và xem em như kẻ là người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ, thì còn em đau đớn nào. Gần gũi tất găng mà như dàn ly quan sang, tình tâm đến tình đành tuyết dòng. Tóc mây quằn quại đôi trong gió đông, nhưng lòng của em đã vào lòng tôi rồi. Thiên Kiều ơi,